Xin chào tất cả các bạn đã đến channel của mình. Mình là Visaki đây. Hôm nay mình sẽ quay một cái clip là làm mùi cho slime nha. Bắt đầu thôi. Đầu tiên mình cần một cái đồ khuấy như thế này. Đây là một cái hũ nè và một cái đồ đựng nha mọi người. Đây là xà phòng bên trong. Đầu tiên mình cần xà phòng. Tiếp theo là mình cần một cái chai xịt phòng nha. Đây, một chai dầu thơm. Thơm lợi mất tiền nha mọi người. Rồi tiếp theo là mình cần dầu mà nước nữa. Ta sẽ bỏ vào slime cho nó xà phòng cho nó loãng ra nha. Bắt đầu thế nào? Đầu tiên mình cần khuấy lên nha. Khuấy cái này nó đông đảo, mình vừa khuấy y chang slime này. Tiếp theo là mình vừa cho từ xịt phòng vào nha. Rất là thơm luôn ấy. Khuấy cho nó loãng ra như thế này. Đây là chai dầu thơm rất là đắt tiền luôn. Mình sẽ xịt vào đây nha. Đây là thành công rồi nè mọi người. Mình sẽ cho nước vào nha. Đây, nhà mình hơi ồn, xin lỗi các bạn. Các bạn cho thêm nước nha, tại vì cho nó loãng ra hết để mình có thể bỏ vô slime cho nó thơm hơn nha. Đây cũng là video đầu tiên mà mình cho thấy mặt mình nha mấy bạn. Vậy là xong rồi, mình sẽ bảo quản một cách là đậy nắp lại nha mọi người. Rồi để dành là xài thôi. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Tạm biệt tất cả các bạn.